Xin chào, mình là Duyên đến từ VNG Cloud. Hôm nay Duyên sẽ đồng hành cùng các bạn trong clip hướng dẫn về vStorage, giải pháp lưu trữ tối ưu của VNG Cloud. Ở phần trước về vStorage, chúng ta đã tìm hiểu cách tạo project và một số tính năng chính của vStorage. Trong clip này, Duyên sẽ tiếp tục giới thiệu với các bạn về hai nội dung chính. Phần 1 đó là phân quyền truy cập vStorage thông qua IAM. Phần 2 đó là cách tích hợp công cụ S3 Browser với vStorage. Được rồi, chúng ta hãy cùng bắt đầu ngay nhé! Về tổng quan, bạn có thể sử dụng 3 loại tài khoản để truy cập vào vStorage bao gồm Root User Account, IAM User Account và Service Account. Bạn có thể tham khảo lại clip Cloud Savvy thực hành quản lý danh tính và truy cập IAM để biết thêm chi tiết về 3 loại account này nhé. Phân quyền người dùng IAM User Account làm việc với một hoặc nhiều container. Giả sử bạn đã có tài khoản Root User Account đã thao tác khởi tạo và tải lên tập tin vào demo project. Hiện tại bạn muốn tạo một người dùng mới. Người dùng này có thể đăng nhập vào vStorage Portal, có quyền đọc và ghi trên toàn bộ container 01 thuộc project này. Minh họa cấu trúc lưu trữ dữ liệu của bạn trên vStorage sẽ được hiển thị như trên màn hình. Để giải quyết bài toán phân quyền này, trước tiên bạn hãy thực hiện khởi tạo tài khoản IAM User Account theo các bước sau. Từ giao diện vStorage Portal, bạn click vào thanh search ở menu và chọn Add-on Service là IAM. Hệ thống sẽ đi đến giao diện IAM. Tại đây, bạn sẽ khởi tạo IAM User Account theo các bước bên dưới. Bước 1, chọn mục User Account, chọn Create a User Account. Bước 2, tại mục Account Username, nhập account username mà bạn mong muốn. Bước 3, tại mục Account Password, bạn có thể tự đặt password hay hệ thống tự tạo password. Khi có password, bạn nên copy nó để lưu trữ thông tin truy cập vào vStorage. Bước 4, bạn chọn Create User Account để hoàn tất khởi tạo IAM User Account. Để tạo policy cho IAM User Account vừa khởi tạo, tiếp theo bạn hãy thực hiện theo các bước sau. Bước 1, vào thư mục Policy, chọn Create a Policy. Bước 2, nhập name và description cho policy. Click vào Next Step và chọn Product là vStorage. Bước 3, chọn Action. Ta có 3 lựa chọn. Allow Permission cho phép truy cập theo action đã chọn, Deny Permission từ chối truy cập theo action đã chọn, hoặc On vStorage Action nếu muốn tạo policy có quyền thực hiện tất cả các hành động trên vStorage. Bước 4, bạn cần chọn Resource. Có các lựa chọn như On Resource cho phép truy cập vào mọi tài nguyên trên tài khoản SSO Account, hoặc Specific Resource cho project, container, object cụ thể mà bạn muốn cho phép truy cập tới. Cụ thể ở đây, mình vào Specific Resource, Add Container mà mình muốn phân quyền, bấm Save để lưu thiết lập policy. Khi đã lưu xong, bạn cần thực hiện liên kết tài khoản IAM User Account với policy đã tạo. Tại thư mục User Account, chọn IAM User Account muốn thực hiện gán quyền, chọn Attach Policy, sau đó chọn các policy mà bạn mong muốn và click Attach để hoàn tất. Vậy là bạn đã thực hiện xong phân quyền người dùng IAM User Account làm việc với một hoặc nhiều container. Sau khi hoàn tất, bạn hãy truy cập vào vStorage Portal tại link này để sử dụng tài khoản IAM User Account. Phần 2 đó là cách tích hợp công cụ S3 Browser với vStorage. Tích hợp công cụ S3 Browser với vStorage. S3 Browser là trình duyệt được tối ưu hóa cho phép người dùng chia sẻ và tải lên tệp tin của mình. Công cụ này có giao diện tương đối đơn giản, dễ sử dụng và đã tương thích với API của dịch vụ lưu trữ vStorage. Để có thể tích hợp công cụ S3 Browser với vStorage, bạn cần tự thu thập thông tin như là region, project, vStorage credential. Tiếp theo, bạn hãy thực hiện theo các bước hướng dẫn bên dưới cùng Duyên nhé. Khởi tạo vStorage credential. vStorage Credential là các cặp key cho phép bạn tạo và cấp quyền để truy cập vào vStorage Project, Container. vStorage Credential bao gồm hai loại chính là S3 Key và Swift User. Trong clip này, mình hướng dẫn các bạn tạo S3 Key để tích hợp sử dụng vStorage thông qua công cụ S3 Browser. Để khởi tạo S3 Key, bạn hãy làm các bước sau. Đầu tiên, đăng nhập vào portal của IAM với tài khoản Root User Account và chọn thư mục vStorage Credential, chọn Create a S3 Key. Nhập tên gợi nhớ của S3 Key mà bạn muốn tạo. Sau đó chọn region chứa project trên vStorage của bạn. Chọn vStorage project mà bạn mong muốn tạo S3 Key, bấm Create. Cuối cùng, chọn Copy hoặc Download để tải xuống thông tin Access Key hoặc Secret Key mà bạn vừa khởi tạo. Lưu ý, S3 Key vừa tạo này sẽ có trạng thái Restriction by IAM là Off. Lúc này bạn cần lưu lại cặp Access Key hoặc Secret Key để sử dụng. Nếu không lưu trữ ngay thì sau này bạn sẽ không thể lấy được Secret Key của Access Key bạn vừa tạo. Tích hợp S3 Browser với vStorage. Đầu tiên, bạn tải công cụ người dùng S3 Browser tại đường link này. Sau đó, mở ứng dụng S3 Browser,
chọn Account và click vào Add New Account. Tiếp theo, bạn điền các thông tin đăng nhập như sau. Tại mục Display Name, điền tên gợi nhớ của account mà bạn mong muốn. Ở Account Type, chọn S3 Compatible Storage. Tại REST Endpoint, nhập thông tin endpoint của project mà bạn muốn tích hợp. Bạn có thể lấy thông tin endpoint ngay trên hệ thống vStorage. Hiện tại, chúng tôi đang cung cấp 3 region tương ứng với 3 endpoint sau. Điền thông tin Access Key và Secret Key. Đây là cặp key bạn vừa được cấp thông qua IAM. Sau khi đã điền đầy đủ thông tin được yêu cầu, bước tiếp theo bạn chọn Use Secure Transfer SSL TLS. vStorage chỉ hỗ trợ kênh truyền đã được mã hóa như HTTPS port 443 để đảm bảo an toàn dữ liệu, không hỗ trợ kênh truyền không mã hóa như HTTP port 80. Vậy là bạn đã thực hiện tích hợp xong S3 Browser với vStorage. Nếu kết nối thành công, sẽ ra kết quả như sau. Một số thao tác thông dụng với công cụ S3 Browser trên giao diện ta có thể dễ dàng thấy và thực hiện các thao tác thêm bucket, xóa bucket, upload file, download file, tạo folder file, xóa folder file. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong phần hướng dẫn về cách phân quyền truy cập vStorage thông qua IAM, cách tích hợp S3 Browser và một số thiết lập thường gặp. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip tới nhé!